4 công an Đồ Sơn bị bắt. Cựu thiếu tá nói về khóc quất lạnh người ở ngành công an. Sau khi 4 cán bộ công an quận Đồ Sơn bị bắt về làm sai lệch hồ sơ, thì nguyên thiếu tá Trịnh Văn Khoa đã tiết lộ những khóc quất chạy án, chia tiền và mua chuộc trong ngành công an. Ông Trịnh Văn Khoa, nguyên cán bộ công an quận Đồ Sơn, Hải Phòng, là người gửi đơn tố cáo một số cán bộ công an quận Đồ Sơn làm sai lệch hồ sơ vụ bắt 25 người sử dụng ma túy trong quán karaoke vào ngày 13 tháng 11 năm 2020. Và sau khi ông Hoa có đơn tố cáo, thì Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã vào cuộc khởi tố và bắt giam 4 cán bộ thuộc đội điều tra tổng hợp, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội và đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, công an quận Đồ Sơn, Hải Phòng. Và cũng trong ngày 17 tháng 5, thì đại tá Trần Tiến Quang, trưởng công an quận Đồ Sơn cũng đã xin nghỉ việc với lý do là đi chữa bệnh. Những ức chế và dồn nén thành những giọt nước tràn ly. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vào cuộc và khởi tố bắt giam 4 cán bộ công an quận Đồ Sơn, thì ông Trịnh Văn Khoa nhận được mưa khen từ dư luận về lòng dũng cảm chính trực. Và phóng viên đã rất nhiều lần liên hệ để phỏng vấn, song ông Khoa đều từ chối vì không muốn lên báo chí nhiều và mọi người lại nghĩ tôi thế này và thế nọ. Vào ngày 17 tháng 5 thì thông qua một số người bạn của ông Khoa đã động viên và giải thích, thì cựu thiếu tá công an quận Đồ Sơn đã chịu mở lời và chia sẻ với phóng viên báo Nông nghiệp Việt Nam từ đầu đến cuối vụ án xưa này hiếm và đang gây rúng động trong cộng đồng xã hội hiện nay. Ông Khoa cho biết ông về công tác tại công an quận Đồ Sơn từ tháng 3 năm 2017 thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy. Tháng 5 năm 2018 thì ông được điều động sang đội điều tra tổng hợp. Và trong quá trình công tác tại công an quận Đồ Sơn, ông Khoa nhận thấy có rất nhiều cán bộ, chiến sĩ tâm tư về cách xử lý của lãnh đạo công an quận, như là chỉ tiêu thực hiện, chế độ chính sách, tiền nghỉ dưỡng, nghỉ phép và tiền trực chốt của anh em. Anh Khoa tâm sự, những tiền đó thì hầu như lính trắng không có hoặc là được rất ít, với lý do được giải thích là được chuyển vào quỹ của đơn vị, mà mục đích là phục vụ chính cho ban lãnh đạo. Anh Khoa thẳng thắn chia sẻ với phóng viên. Và ngoài ra thì theo ông Khoa, hàng tháng, hàng quý, anh em đều được giao các chỉ tiêu thực hiện các vụ án. Nhưng khi bắt được vụ việc, lãnh đạo lại không xử lý để thực hiện chỉ tiêu, mà cho liên hệ với người thân để làm án hoặc là thả các nghi phạm ra. Và điều này khiến cho rất nhiều cán bộ chiến sĩ hết sức bức xúc. Và từ những bất cập áp lực trong công việc, ông Khoa luôn trăn trở nghĩ rằng nếu mình không làm gì đó khác thì bản thân và rất nhiều anh em sẽ không bao giờ biết đến những chế độ chính sách mà đáng ra mình phải được hưởng. Và từ đó thì ông Khoa luôn để ý những vụ án có dấu hiệu sai phạm của công an quận và đồng thời thu thập các bằng chứng, chứng cứ nhằm một ngày đưa ra ánh sáng cuộc đột kích lúc rạng sáng cho đến màn chạy án, đóng cửa chi tiền. Lúc 1 giờ sáng ngày 13 tháng 11 năm 2020 thì thiếu tá Khoa nhận được điện thoại của một số đồng chí trong đội điều tra tổng hợp và nói rằng đồng chí Đỗ Hữu Dũng, khi đó là phó đội trưởng đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, đã báo cáo lãnh đạo xin tăng cường cho đội để kiểm tra quán karaoke Hải Sơn 86 ở phường Hợp Đức, Đồ Sơn. Bởi anh em trinh sát được có rất nhiều người khả nghi tụ tập ở quán karaoke này. Và sau khi nhận được điện thoại thì ông Khoa đi xe máy lên công an phường Hợp Đức. Hơn chục chiến sĩ khác cũng đang có mặt ở đó. Vào quá trình trinh sát thì lực lượng nhận định trong quán hát có rất nhiều dấu hiệu của bay lắc nên đã quyết định đột kích ở bên trong. Và khi đi vào phòng VIP số 5 thì có 17 người đang quay cuồng lắc lư trong tiếng nhạc mạnh và đèn mờ. Tôi rút súng và yêu cầu họ tắt nhạc, bật điện để lực lượng chức năng kiểm tra. Và trong quá trình kiểm tra, phát hiện trên nền nhà và các bàn uống nước có những viên màu xanh, màu hồng và nghi là ma túy tổng hợp. Và ngoài ra thì nền nhà và mặt bàn có rất nhiều túi ni lông chứa bột màu trắng và đĩa sứ, thẻ cào điện thoại và nghi là ketamin và các tờ tiền đã cuốn tròn, nghi là dụng cụ để hít ma túy. Còn ở khu vực lễ tân, phòng khách có tới 11 người và tổng cộng là 28 người. Và sau khi kiểm tra lập biên bản cho chủ quán ký vào biên bản, đến 5 giờ sáng thì đồng chí Nguyễn Hữu Cường, đội phó đội điều tra tổng hợp, được điều đến để tăng cường và trực tiếp tiếp cận vụ việc. Tôi đã bàn giao toàn bộ tang vật biên bản cho đồng chí Cường, khi đó là chỉ huy trực tiếp của tôi quản lý, đồng thời báo cáo lãnh đạo xin xe để đưa tất cả các nghi phạm về quận, ông Khoa nhớ lại. Và sau khi về đến công an quận, lúc đó là khoảng 6 giờ sáng, thì công an quận tăng cường thêm cán bộ đội cảnh sát hình sự, đội giao thông và công an phường Hợp Đức
để tổ chức canh giữ và lấy lời khai theo đúng trình tự. Và bản thân ông Khoa được giao lấy lời khai của 2 người. Trước đó đã được test nhanh về ma túy bằng que thử. Và kết quả cho thấy 25 trên 28 người thì dương tính với ma túy, từ heroin cho đến ma túy tổng hợp. Ông Khoa cho biết đến khoảng 16 giờ cùng ngày thì đồng chí Nguyễn Hữu Cường lên chỉ đạo dừng việc lấy lời khai để đồng chí gặp riêng từng người. Sau đó thì cho họ gọi điện về nhà. Và lúc sau thì ông Khoa thấy có rất nhiều người lạ ra vào cơ quan công an để gặp riêng đồng chí Cường và đồng chí Quang, chính là Trần Tiến Quang, trưởng công an quận. Và tầm 20 giờ thì lần lượt họ được thả về. Và người cuối cùng là 22 giờ 30 và coi như xong việc. Và 2 ngày hôm sau, tức là thứ Hai, ngày 15 tháng 11 năm 2020, đồng chí Cường có mang một số giấy tờ ghi số tiền được lãnh đạo cho từ vụ việc, đấy là 30 triệu. Và cho biết sếp Quang chỉ đạo cho 15 triệu vào quỹ của đội, còn 15 triệu thì mấy người trong đội tự chia nhau. Tuy nhiên thì các anh em trong đội không nhận riêng mà nói cho hết số tiền 15 triệu vào quỹ của đội vì quỹ không còn, và chỉ có duy nhất đồng chí Cường là cầm 6 triệu. Và đến tối cùng ngày thì đồng chí Cường gọi cho tôi và 3 anh em nữa phụ trách trinh sát vào phòng riêng và nói chuyện, và bảo cho thêm mỗi người 2,5 triệu đồng, tổng là 10 triệu đồng. Nhưng 4 anh em đều không ai nhận rồi tự đi về. Rồi sau đó thì tôi xin nghỉ phép, và hết 18 ngày phép thì tôi làm đơn xin ra khỏi ngành và gửi đồng chí Trần Tiến Quang, trưởng công an quận. Đồng chí Quang hỏi lý do và tôi nói rằng muốn tìm công việc khác phù hợp hơn. Việc xin xuất ngũ là tự nguyện và không ai ép buộc. Và trình bày xong thì ông Quang bảo cho tôi nghỉ nốt 7 ngày phép để có thời gian suy nghĩ thêm. Anh Khoa kể lại với phóng viên. Cuộc ngã giã không thành, 4 cán bộ công an quận Đồ Sơn bị bắt. Ngày 12 tháng 1 thì ông Khoa quyết định soạn 2 đơn tố cáo. Một đơn gửi thanh tra Bộ Công an, còn một đơn ông trực tiếp mang đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Cục 1 phòng 6. Ông Khoa làm việc với kiểm sát trong vòng 3 ngày và cung cấp toàn bộ bằng chứng vi phạm của công an về vụ án rồi trở về quê. Và đến ngày 15 tháng 1 thì thiếu tá Trịnh Văn Khoa chính thức nhận quyết định xuất ngũ do giám đốc công an thành phố Hải Phòng ký. Ngày 20 tháng 1 thì chưa đầy một tuần sau khi ông Khoa tố cáo, cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt giữ người đầu tiên là thiếu tá Nguyễn Hữu Cường, đối phó đội điều tra tổng hợp công an quận Đồ Sơn. Và sau khi Viện Kiểm sát vào cuộc bắt giữ một cán bộ công an thì ông Khoa cho biết bản thân ông không chịu sức ép và đe dọa là từ đơn vị cũ hay là các đồng nghiệp cũ, bởi họ biết ông là con người như thế nào và không sợ gì cả. Nhưng sau đó thì họ có xin gặp riêng tôi và đưa ra lời đề nghị nếu tôi chịu rút 2 cái đơn về thì tôi sẽ được rất nhiều tỷ đồng. Nhưng đến tận giờ phút này thì tiền không quan trọng, danh dự mới là cái quan trọng nhất. Và nếu tôi nhận tiền của họ thì ngày mai có khi toàn bộ nhân viên dịch vụ ở các khu du lịch Đồ Sơn sẽ phải làm việc cật lực để bù lại số tiền đó. Vậy khác nào thì tôi phải gánh nghiệp của họ. Và tôi bảo đồng chí đừng nói thêm gì nữa và vui vẻ đi về đi. Và ông Khoa thẳng thắn kể lại cuộc ngã giá bất thành từ những người trực tiếp liên quan đến vụ việc. Và tầm 4 tháng sau đó, vào ngày 11 tháng 5 thì tại trụ sở công an quận Đồ Sơn, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tiếp tục khởi tố bị can và tạm giam đối với 3 cán bộ khác của công an quận Đồ Sơn, gồm có Trung tá Đinh Đình Việt, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy; thượng úy Đỗ Hữu Dũng, phó đội trưởng đội cảnh sát quản lý về hành chính về trật tự xã hội; và thượng úy Nguyễn Viết Công, cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội. Và các cán bộ công an này bị khởi tố bắt tạm giam do đã có hành vi làm sai lệch hồ sơ vụ bắt giữ nhóm Bay Lắc tại quán karaoke Hải Sơn 86, phường Hợp Đức, quận Đồ Sơn. Quá trình gửi đơn cho thanh tra Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho đến khi cuộc điều tra của viện vào cuộc khởi tố và bắt giam 4 công an quận Đồ Sơn thì ông Khoa cho biết đã phần nào giải tỏa rất nhiều cảm xúc bức xúc dồn nén bao nhiêu năm qua. Và bây giờ thì ông rất tin tưởng vào pháp luật nghiêm minh. Những hành vi sai trái của những cán bộ thoái hóa sớm muộn cũng sẽ bị phanh phui và phải trả giá. Và có rất nhiều đêm tôi mất ngủ và trăn trở. Thâm tâm thì không hề muốn anh em đồng đội của mình vướng vào vòng lao lý, vì họ cũng như mình, có vợ, có con, có bố, có mẹ. Nhưng nếu không làm như vậy, sẽ làm thiệt thòi với rất nhiều cán bộ chiến sĩ đang hết mình vì công việc, và người dân sẽ bị giảm niềm tin vào lực lượng công an nhân dân. Và còn rất nhiều người hỏi tôi có mong muốn quay lại ngành hay không. Và tôi xin nói luôn là
Cuộc sống của tôi hiện tại tuy không dư dả nhưng rất thoải mái, ông Trịnh Văn Khoa bày tỏ.